Hello there and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I will show you how to do the Cambridge practice test book number 10 academic. Test number 1, and this is writing task 1. And we have 2 pie charts. I'll show you how I do this one, okay? And this is my online class, the IELTS class number 35. Yes, my students here, Miss Ngân, Miss Oan, Miss Helen, and Quyền. Video này mình sẽ giải thích các bạn cách làm cái cuốn Cam 10 Practice Test, IELTS Cam 10 Practice Test Academic nha, học thuật nha. Test 1, đây là Writing Task 1, dạng biểu đồ mà hai cái biểu đồ bánh. Dạng các loại biểu đồ bánh. Okay. Let's read it first. The first chart below shows how energy is used in an average Australian household. Cái biểu đồ đầu tiên bên dưới nó show ra được, nó chỉ ra được là cái năng lượng được sử dụng như thế nào ở trong một cái hộ gia đình trung bình của nước Úc. The second chart shows the greenhouse gas emissions which result from this energy use. Cái biểu đồ thứ hai này nó show ra được cái sự mà phóng thích, sự thải ra khí gas, sự thải ra các loại khí thải nhà kính mà nó là kết quả từ cái sự sử dụng năng lượng của cái hình bên trên này. So basically, this result from the energy use of the first picture. So you can see water heating result in nearly the same. So you can see that there's a cause and effect kind of relationship between the two pie charts. Các bạn nhìn cái đề, các bạn có thể thấy được là đây nó có một cái quan hệ nhân quả giữa hai cái hình này. Because basically this much heating, but it produced only like 15% of the gas emission. This much heating, water heating, result in 32% of water heating gas emission here. So it's important to keep in mind that the first picture is how energy is used, but the second picture is how much greenhouse gas was emitted out, okay, as a result of the first picture, of the first pie chart. Các bạn phải hiểu rõ được một điều trong cái đề này, đó là gì? Cái hình đầu tiên nó là cái cách mà một cái cách mà năng lượng được sử dụng. Còn cái hình thứ hai nó là cái hệ quả của những cái cách sử dụng đó của hình thứ nhất. Hệ quả tức là nó sinh ra cái khí thải bao nhiêu. So it's important to know that cause and effect because you will use that logic in your writing. Because some people, they might misunderstood the essay title, and they might understand that these two pie charts are the two different places, two different nations, or even two different time. That's why Miss Oan asked me at the very beginning, teacher, why there is no time mentioned? Why is there no year mentioned? Because she might understood it that this is like, let's say 2000, this is 2021 or something like that. But that is not true. Miss Oan lúc đầu hỏi là tại sao cái này nó không có ghi ngày tháng gì cả, nó không ghi gì cả. Có thể là Miss Oan hiểu lầm là cái hình này trong năm 2000 chẳng hạn, cái này năm 2021 chẳng hạn. Hai thời điểm khác nhau. Okay. Yeah. Nó cùng thời điểm đấy, nhưng mà nó là cái hệ quả của nhau. Cái hình đầu tiên là năng lượng sử dụng như thế nào trong cùng một năm, và cái hình thứ hai là cái lượng khí thải được sinh ra do sự sử dụng năng lượng của cái hình thứ nhất. Nó cùng khoảng thời gian nha. These two are basically at the same time. They are not at different years, at the same time. But the first picture is basically how energy is used. And the second picture is the result of the first pie chart. The greenhouse gas emission that result from that energy used from the first pie chart. Đó, mọi người phải hiểu rõ được cái điều đó. You need to understand these things. Understanding the question, what they ask you, what they have given you, it's very important in order to tackle the essay in the right manner. Hiểu đề đúng
hiểu được đề nó cho cái gì là một cái bước cực kỳ quan trọng để mà có thể xử lý cái bài essay nó một cách hợp lý và không bị lạc đề, không bị sai. Now, so since they have not given you the time, you can just assume that this is in the present. And you use present simple, okay? Don't use all the tenses. It's not necessary. Just use present simple. Tại vì nó không có cho thời gian sẵn, cho nên là các bạn có thể hoàn toàn coi như đây là trong hiện tại. Cứ dùng hiện tại đơn hết nha, đừng có dùng cái gì phức tạp quá. Now, first of all, of course, a good essay will have opening. So what do you do in the opening? As always, we try to rewrite the essay title in a way that is similar, but the wording must be different. To introduce the thing that we are about to write. Exactly. Mở đài lúc nào cũng tìm cách mà ghi lại đề bài bằng một cách khác. Okay, so basically, first thing first, I will try to use different words to replace it. So, I'll just copy this one here. And then we'll replace it. Okay, white please. Where's the color white? Never mind. Because its background is black, so that's why black become white. Now, so the first chart, how can you replace these words? Mình thay mấy cái từ này thế nào các bạn? Chart. The You under can chart. say the first pie chart. Yes. Có cái chữ bên dưới không? Is there anything called below? Under. You need to eliminate the below because basically after the opening you will have the overall and two body paragraph. There will not be any paragraph. There will not be any kind of pie charts at all. So below makes no sense. Đằng sau cái đoạn opening này nó sẽ là cái phần overall nhìn chung và hai cái đoạn thân bài. Cho nên là không có ý nghĩa gì cả khi để cái below, cho nên phải bỏ đi. The first pie chart you can keep show, no problem. You do not need to change everything, remember. Do not need to paraphrase everything, just 2 or 3 words, it's okay. Chỉ cần thay đổi 2-3 chữ thôi, không có cần phải thay đổi nhiều đâu, 2 hoặc 3 chữ thôi. Shows how energy is used. I could just say the energy consumption. Yes, or energy use. Yes. In an average Australian household. A household is a family, isn't it? Một hộ gia đình chắc là nó là một gia đình. So a household is nearly similar to a family, isn't it? Average. We can just keep it. We don't have to change everything. Okay. And then I would suggest merging the two sentences together by using and the second one. The later chart. Because we mentioned the word chart before, so the second is the second one. Okay. Mình nói chữ chart trước rồi, cho nên mình thay thế bằng chữ one ở cái thứ hai. And the second one shows, so because we used the word show already, let's change it. Present. Presents, yeah, you can use the word presents. The greenhouse Describe. gas. Sorry? Describe. Describe, yes, very good. Compares. Compares, yes, very good. Let me just, okay, make it not bold. Can you see the font here? Is it too small for you? It's okay. Cái font chữ này okay, right, okay. Because some people, they watch this video of mine and they're like, oh, the font is too small. They were complaining. Okay, if they complain, I can make it bigger. No problem, like this. Now, the greenhouse gas emission, how can we change this?
We can just move this one here. The emission of greenhouse gas. The emissions of greenhouse gas which result from this energy use. Which result the emission of greenhouse gas as a result of this energy use. Okay, so that is the first method. To paraphrase, just basically use different wording. Now, the second way is that I will try to use passive voice. But when you use passive voice, you must identify the subject, the verb, and the object of the essay title. Mình dùng thể bị động là cái thứ hai, nhưng mà dùng thể bị động phải xác định chủ ngữ, động từ chính và cái tân ngữ object trong cái tiêu đề. So let's look at this one. Which one is the subject, verb, and object here? Subject is average. Careful. Australia household. So the first chart is the subject. Show is the main verb here. How energy is used in an average American household is the object. The whole thing. Show cái gì? Show cái cách mà năng lượng được sử dụng. So the whole thing, how energy is used in an average American Australian household is the object. Now, so basically, on a second sentence, this is the subject, this is the verb, and the whole thing here is the object. Actually, only this one. But this relative clause gives information about the greenhouse emission. So I can count the whole thing here is like object clause, object phrase, clause or whatever. Cái khúc này là nó bổ nghĩa cho cái khúc này là mình đại quan hệ bổ nghĩa cho cái chữ greenhouse gas emission, cho nên mình tính luôn nguyên cái khúc này như là cái tân ngữ đi. Okay, so first thing first, when you use passive voice, the old object becomes the new subject. Verb is now given in passive form, and the old subject is now the new object. Or you don't even need to mention who did the action, so you can just don't do it, just hide it away. Dùng thể bị động thì sao? Cái chủ ngữ cũ giờ nó biến thành tân ngữ mới. Cái động từ được đưa cho thể bị động và cái tân ngữ cũ biến thành chủ ngữ mới. So how energy is used in, let's just say the way, cái cách mà, the way energy is used in an average Australian household. The verb is show, so it's either are or is shown. But which one? Mình chọn cái nào các bạn? Số ít hay số nhiều? Is. Why? Are. Because the way is the main thing here. The way. And the other thing is just give extra information about what way, isn't it? Yeah. Cái the way, cái cách là cái chính ở đây, và những cái gì mà phụ thêm này chỉ là cho thêm thông tin về cái cách gì thôi. Cho nên the way này là cái chính và nó là số ít, cho nên chọn is. The way is the main thing. So basically the way is singular. So that's why you use is. Is shown. And we have two pie charts, so you must specify is show where. Tại vì mình có hai cái pie chart lận, cho nên là mình phải nêu ra rõ ràng là nó được show ở đâu. Is the first pie chart. On the first pie chart. Trong khi while, and then gas emission, and then greenhouse gas emissions, which result I can contraction of relative clause, I can use resulting. Rút gọn mà được quan hệ là which result and resulting.
resulting from this energy use. Is it is or are shown on the second one? Is it is or are? Greenhouse gas emission is the main thing here. And emission here is plural, isn't it? Yes. Resulting from this energy use, just extra information. So you must use are in here. Cái greenhouse gas emission này nó là cái số kế chính trong cái đống này. Cho nên mà nó có s số nhiều sẵn, cho nên là phải chọn are. And we need to change to a different verb here. Let's say describe. Mình đổi động từ luôn, nó đỡ lặp lại. On the second one. Okay, so this is how we do the passive voice. So this is passive form or passive voice. And this one, okay, passive form, this one, it's use different words, use different wording. Sử dụng những cái từ ngữ khác, use different wording. Okay. However, I would use a third way. Okay, so for our class, because we are just at the first lesson, so I would recommend that you try to master these two methods first before you move on to a more artistic or more creative way to write the opening. Tại vì lớp mình mới là bữa đầu tiên thôi, cho nên thầy khuyên là các bạn nên là làm cho giỏi, học cho kỹ hai cái cách này trước đi đã. Rồi hẳn dùng những cách sáng tạo sau. So if I were creative, I would try to use whatever words in the picture, or I would try to use my own words to interpret the essay title. Cách sáng tạo là mình sẽ dùng cái từ của riêng mình để mà mình viết lại cái tiêu đề, viết lại cái đề bài một cách mà sáng tạo hơn, nhưng mà thực sự là chỉ khi nào các bạn đã giỏi hai cách trên thì hẳn làm cách ba nữa nha. Creative way, so Thầy làm cách 3 thì có được điểm cao hơn không hả thầy? Yes, you can have a better grade when you use more creativity. Band 7 is for that. Band 7 and more is for creativeness and style. Muốn có phong cách viết và nó có cái sự sáng tạo và đúng nữa cả thì mới được lên band 7 nha. Okay. However, creative way, I would say like the two pie charts provide hai cái biểu đồ mà bánh này cung cấp. Illustrates a cause and effect relationship. Hai cái biểu đồ bánh này nó miêu tả ra một cái mối quan hệ nhân quả, cause and effect relationship, giữa cái gì between energy consumption in a mediocre, trung bình, mediocre Australian household. I can use the word dwelling, nơi sinh sống, in a mediocre Australian dwelling, and the greenhouse and the greenhouse gas and the emissions of greenhouse gas
resulting, so I can use let's just say as a result. As a result of this use, this energy use. Hai video bánh nó miêu tả một cái, nó bày ra, trình bày ra một cái mối quan hệ nhân quả giữa cái sự tiêu thụ năng lượng trong một cái hộ gia đình người Úc trung bình và sự xả thải ra khí nhà kính như một hệ quả của sự sử dụng năng lượng này. And then respectively, một cách tương xứng. The 2 pie charts, one on top and another at the bottom. Mình sẽ thêm thông tin bằng cách là cả hai cái biểu đồ bánh này, một cái trên bên trên, một cái ở phía đáy. Nó miêu tả một mối quan hệ nhân quả giữa hai cái này. Nhưng mà mình cũng phải cho một cái chữ đó là phải respectively. Đây là một cái cấu trúc mà quan trọng các bạn cũng phải học. You need to know this special structure, because when you mention one on top, one at the bottom, you mention two things, and then you mention energy consumption and then emission. How do you know that it follows this order? It can follow this order as well. Which one? Làm thế nào mình đưa ra hai cái, một cái bên trên, cái bên dưới, và hai thứ đó là sự tiêu thụ năng lượng và sự xả thải khí. Làm thế nào mình biết được nó theo một cái trật tự là cái trên nó là cái sự sử dụng năng lượng và cái dưới là xả thải khí. Lỡ đó theo cái chiều ngược lại thì sao? Người ta hiểu lầm thì sao? Không biết được. Cho nên phải có dấu phẩy và tương xứng. Mình không thể nào mà cứ coi như người ta kiểu gì chẳng hiểu. Cái này là một cái luật trong tiếng Anh bắt buộc phải biết. This is something new that I want to teach you. When you mention two things and then two other things to compare, you must mention, if you want to mention them in the order that they appears, you must use respectively, comma and then respectively, okay? Phải có phẩy tương xứng. Okay, một cách tương xứng. This is the same like when you mention two categories and then two numbers as well. Điều tương tự xảy ra nếu mà các bạn nêu ra hai hạng mục và nêu ra hai con số tương xứng với chúng, hoặc là ba hạng mục hoặc ba con số tương xứng với chúng. If you have three categories and then three numbers, you must mention respectively to indicate that they happen in the order that you mentioned. Nếu mà các bạn nêu 3 thứ trong câu đi, trong một câu phức đi, thì cũng phải nêu ra 3 cái dữ liệu và kèm chữ theo trật tự tương xứng, respectively. This is new and this is something difficult. But try to master these two first, please, before you attempt the third way, okay? Yeah. Every essay is different. Because creative, there's no limit for creativity, you know? So every essay I can come up with more creative ways. So this is not fixed. The third way is not fixed. I can come up with different ways for, let's say, test 1, test 2, test 3, test 4. Who knows? Cái cách sáng tạo đương nhiên gọi là sáng tạo thì nó không có fix, nó không có giới hạn lại. Nó sẽ có thể tùy bài mình sáng tạo những cái khác nhau. Nhưng mà các bạn nên tập trung vào hai cái này trước nha. Focus on these two first because at your level, try to master method 1 and method number 2 first. Okay. Okay, without further ado, let me continue. We have next is the outline. So, outline actually provides what? It provides a general view of the essay. So where should you write the outline? If you just look at the picture or the thing they give you and immediately you have some impression that you can say, then you write it after the opening.
If you have to go through two body paragraph and then you can conclude something, then you write it at the end. Cái phần outline á, thì nó như có một cái quy luật như thế này. Đó là nếu mà các bạn nhìn vào cái đề bài, các bạn nhìn thấy ngay một cái điều gì đó, có thể nói được ngay, dễ nhìn thấy, thì mình ghi nó ngay sau cái mở bài. Còn nếu mà phải trải qua bao nhiêu cái bước phân tích mấy bạn mới ra được một cái quy luật, ra một cái sự tóm tắt nào đó lại, ra được một cái kết luận nào đó sau bao nhiêu lần phân tích, thì các bạn ghi nó ở cuối cùng ngay trong kết bài. So outline. What can you see when you look at this two pie chart, class? Các bạn nhìn thấy gì khi nhìn vào cái biểu đồ này? Đập vào mắt thôi nha, những cái gì chung nhất thôi nha, just the most general thing, okay? What can you say? Water heating is no much change. Water. Say again. The water heating, I think the number is no higher or no much change. It is no change, but how about heating? This heating is a heating of the whole place. It's like heating the floor, heating the house, you know. This one is only for heating the water. Cái khúc này nó chỉ có làm nóng nước thôi, nhưng mà cái khúc màu cam này là làm nóng cả cái nhà, cả cái nền nhà các thứ luôn. What can you say? But generally, heating is like about 72% if you combine them together, isn't it? Nhìn chung có phải là cái heating nó gộp lại nó ra đến 72% các bạn. Đó là energy use. Energy use, like when you combine all the two kind of heating, is 72%, which is a lot. The majority actually. But when you look at the gas emission, it combined together is only like 47%. Khi mà các bạn coi cái biểu đồ thứ hai về cái sự xả thải khí, nó cộng lại nó ra được có 47% thôi. That is something worth noticing. Yes. Đó là một cái khá là đáng nói. What else? There's something else I can mention. Look at this one. Refrigeration 7%, but now it's double, isn't it? Yeah. And then other appliances also double, nearly double. Lighting is exactly double. So it seems like these refrigeration, other appliances, and lighting, they consume not much energy, but they emit a lot of gas, double of that much, isn't it? Yes. Tức là cái refrigeration, other appliances và cái lighting, nó tiêu thụ một cái lượng điện không bán bao nhiêu, nhưng nó sản sinh ra cái lượng khí thải gấp đôi cái số đó. That is also something that you can mention. Try to be observant. Ráng cố gắng quan sát cho kỹ và phải so sánh, các bạn sẽ nhìn được nhiều thứ khác. Now, so, but basically it's very clear, it's very easy to see that these two are like 72%, but these two are only less than 50%, isn't it? Yes. Yes. Okay, let's just mention it. In some, or you can just say in general, in some, at first glance, ở cái nhìn đầu tiên, nhìn chung in some, in general, nhìn chung, in some, có vẻ như rằng it appears that heating accounts for heating in general. I mean heating in general, which means it includes water heating and heating. Heating nói chung, nếu mà mình chỉ heating không, người ta hiểu lộn là cái heating này thôi thì sao? If we just mention heating, people can understand that, okay, is that just this heating? But heating in general means everything included. Water heating as well. Accounts for 72% là gần 3/4 rồi.
72% is like 3/4, sorry. Or nearly 3/4 of the total energy use. Có vẻ như rằng cái chuyện làm nóng nói chung á, nó tốn gần như 3/4 của tổng cái lượng năng lượng sử dụng rồi. Thầy ơi, nếu như mà không dùng nearly thì dùng similar đúng không thầy? Dùng You mean approximately? Similarly? Yeah. Similarly means like two things are similar, but nearly means Yeah. like it's almost the same, but it's not the same. Yeah. Gần như tức là nó gần được như thế chứ nó chưa có bằng như nhau nha. Còn similar là bằng nhau. It's a different words. It's a different thing. 3/4 of the total energy use. While it's only, well, it takes up only it takes up only less than half. 47% là ít hơn 50, là ít hơn nữa. 47% is like, you know, less than half. Takes up only less than half of the gas emission. Đây là một cái điều đáng nói chứ. It's something that is very worth saying because this one is like so big, you know. Okay. That's the outline. Các bạn để ý tại sao mình lại dùng it appears that mà không đi thẳng vào luôn heating in general accounts for something. Why did I use it appears that? And it seems that. Because I want to make the essay sounds softer and more objective, because it's not something of a fact, but it's just something that I can see from the graph. Nếu mình không có cái it appears that này thì nghe cái câu cú nghe nó giống như một cái câu khẳng định không các bạn, một cái câu fact không, một cái câu sự thật hiển nhiên không, nó sẽ không có khách quan lắm. Nhưng mình dùng cái chữ it appears that, nó làm mềm mại cái cuộc tranh luận ra. Nó chỉ ra đây là một cái gọi là nhận định của bản thân cái người viết thôi, chứ nó không phải sự thật hiển nhiên. Nó làm mềm mại cuộc tranh luận ra và làm nó khách quan hơn. Okay, now, so body 1. Okay, what can you see? Now, when we go to the body, we go into details now. Bây giờ khi chúng ta so sánh ở body, chúng ta bắt đầu đi vào chi tiết rồi. So, the essay of task 1 always asks you to do the same thing. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Cái essay của cái task 1 lúc nào nó cũng đồng điều tương tự, đó là tóm tắt những thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái ý chính mà thôi. Và so sánh những nơi nào có liên quan. So, you must compare a lot. Choose and report only the main thing, okay? And compare only the relevant things. Not something too small, not irrelevant. Chỉ lựa những cái nào chính thôi, đừng có lựa những cái nào mà quá nhỏ xinh. Và chỉ so sánh những cái nào mà nghe có liên quan thôi, chứ đừng có mà không đáng kể lắm thì không nên so sánh. Now, so go into details in the body. What can you do? Rồi bắt đầu so sánh mọi người. We can compare things that are similar, or we can compare things that are different. Có thể so sánh cái giống nhau và khác nhau nha. And we should compare different categories. Chúng ta nên so sánh nhiều cái hạng mục khác nhau. Like, how many time difference? How much is the gap different between them? Like, you take the bigger number, you minus the smaller number.
Mình so sánh có thể so sánh là những hạng mục này nó hơn kém nhau bao nhiêu lần, hay là lấy cái số bự hơn trừ số nhỏ hơn ra cái sự khác biệt. I think I can just say firstly, it seems that It's obviously that. or you can say it's obvious that, but I wouldn't use it's obvious, because if it's obvious then why would you need to write this essay? Nếu mà nó rõ ràng dễ nhìn quá thì làm sao mình cần viết cái essay để làm cái gì? Mình giống như là nó có vẻ như là tại mình đang tường thuật cái điều này cái người đã nói. Because we are reporting this. This is task 1, it's a report. Task 1 là một loại văn tường thuật nha các bạn. So remember, when it's a report, you do not state your opinions. You do not state your ideas. You just see whatever you see here and try to compare. Văn tường thuật thì không có biểu cảm, không có nêu ý kiến cá nhân nhiều, không nêu cái cá nhân, chỉ thấy cái gì thì tường thuật cái đó thôi, so sánh cái đó thôi. So firstly, it seems that eating takes up. We use the word heating, takes up already. Accounts for, I use accounts for already. It seems that heating, it's at 42%. It's the largest energy use, followed by, it's the largest energy use, followed by water heating, or followed by water heating. So if you take 42 minus 30, it's like 12% smaller. Lấy số 42 trừ 30 ra 12%, ít hơn. By water heating, water heating, which is 12%, which is 12% less. Which is 12% less than the previous. Mà nó là 12% ít hơn cái trước đó, tức là cái trước đó trong câu này là cái heating mình nêu đầu tiên nè. Cái water heating là cái the latter, cái sau đó. So the previous in this sentence is the one that you mentioned before, which is heating. So water heating is the latter. Latter is the afterword. Cái sau, cái trước, cái sau á. The latter and the previous. Less than the previous. However, this is still twice the amount used for other appliances. Tuy nhiên cái này nó vẫn còn gấp đôi cái lượng được sử dụng cho những cái appliances khác. Nè 30 nè, so với lại 15 các bạn gấp đôi nè. This is still twice the amount used for other appliances. Water heating hả thầy? Sorry. Yes. This stands ở đây là water heating. Yes. Or if you want to mention clearly, let's just say the latter. Cái sau của câu trước đó.
Nếu muốn rõ ràng ghi là cái sau của cái câu trước đó, tức là cái water heating. If you want to make it clear, let's use the latter, because the latter here is the one you mentioned after in the previous sentence. Tuy nhiên cái sau vẫn gấp đôi cái lượng sử dụng cho order appliances. And I can, because lighting and cooling is just too small. It's too small, it's not really worth mentioning, isn't it? Mấy cái nhỏ nhỏ quá nó không đáng nói đúng đâu. Cho nên chỉ nói những cái nào bự bự trước. Just mention the thing that is the biggest first, okay? Used for other appliances. And so 30, between 30 and 7, it's a more than 4 times different, isn't it? Giữa 30 và 7 là cách nhau hơn 4 lần. So it's still twice the amount used for other appliances. And 4 times. And 4 times. 4 times the percentage of refrigeration. The percentage for refrigeration. Và 4 lần cái phần trăm cho cái refrigeration. And 4 times the percentage for refrigeration. And then, so basically that's all, but the lighting and cooling. So I can mention the lighting and cooling, and then I can relate to the pie chart downward here. Mình có thể là bây giờ mình nêu hết 4 cái màu này rồi. Còn cái lighting and cooling thôi. Thì mình có thể nêu cái hai con số này và liên hệ nó với hai cái bên dưới này. Giống như một kiểu móc nối giữa hai cái để so sánh qua lại các bạn. It's like I try to relate the two pie chart by mentioning something that's similar or different. It is worth noting that. Đáng để chú ý một điều rằng. It is worth noting that. Even though lighting and cooling take up only Take up lần lượt là 4 và 2. Take up only I can combine them together like 6% if I want to, because they are so small, isn't it? Nó quá nhỏ, mình có thể gộp nó lại 6% luôn cũng được. Take up only a total of 6% of energy usage. Instead of saying use, I can use the word usage. Thay vì xài use, mình dùng usage đi, sự sử dụng. Day ở đây là lighting and cooling. Day here stand for lighting and cooling. Day bây giờ là bao nhiêu? 3 plus 8 is like 11. Hoặc có thể nói là cái cooling với lại là lighting bằng với cái refrigeration. Refrigeration. Yes, I can mention that cooling and lighting are similar to refrigeration. You can say that, why not? But I just about to tell you how I would relate the two pie chart together. This is just, there are many different ways, you know. Có thể có nhiều cách mà. Mình nói là cái này tự nhiên cái cooling and lighting này bây giờ nó nở gấp đôi luôn. Xong rồi câu sau mình có thể nói là một cái xu hướng tương tự như thế có thể được thấy ở other appliances này cũng gấp đôi nè, refrigeration cũng gấp đôi luôn nè. Các bạn thấy không? Có nhiều cách để có thể mình nhìn nhận sự việc, mình so sánh. Hoặc là mình có thể so sánh những thứ khác nhau cũng được nha. Like ví dụ như là bây giờ mình so sánh cái refrigeration này so với lại cái other appliances chẳng hạn. Là 4 nhân 7 là 28 chẳng hạn. So sánh những cái khác nhau cũng được nha. Like I was mentioning like
you can compare similar things, or you can compare different things like refrigeration and other appliances. So let's say it's worth noting that okay, they expand, chúng mở rộng, they expand to 11% in the second chart. Chúng mở rộng đến 11% trong cái biểu đồ thứ hai. We don't need to mention again like greenhouse gas emission. We can just say the second pie chart, a second chart. Không cần lặp lại cái chữ là ở trong cái xả thải khí đâu, cần lặp lại ghi là ở biểu đồ thứ hai thôi. Expand to 11% second chart. And then a similar trend can be observed. Một cái xu hướng tương tự như thế có thể được quan sát thấy được for other appliances and refrigeration. Oh. As they doubled in percentages. Một xu hướng tương tự có thể được nhìn nhận cho cái order appliances và refrigeration khi mà chúng gấp đôi về những tỷ lệ phần trăm. When they as a double in percentages. But the same cannot be said about water heating, right? Isn't it? Điều tương tự không diễn ra với water heating, tại vì nó y chang nhau. Còn cái này nó giảm gấp 3 lần. But the same thing cannot be said for water heating because they are the same. But heating, the orange one, decreased by 3 times. Hoặc có thể nói tổng lại cả hai cái heating. Well, we mentioned the combination of the heating already in the outline. Yeah. So we should not repeat things that we have said before. Okay, how many words is this one? Các bạn các bạn bôi đen nè, bôi đen nó, xong các bạn bấm Control Shift và chữ C, nó sẽ ghi ra cái word count. Just basically choose them and then press Control Shift and C. You can see the word count here. This is 86. 86 chữ trong một đoạn này. 86 words in a paragraph seems a lot. So I would move on to the second paragraph now. Secondly, 86 chữ trên một đoạn là nó hơi bị nhức đầu để đọc rồi đấy các bạn. Hơi nhiều rồi đó, sẽ mệt mắt. So I move on to the second paragraph. Secondly, it seems that, let's just say, secondly, water heating is the category, là cái hạng mục mà, is a category that is a category that has doesn't change, or that remains unchanged. The water heating là cái hạng mục mà nó vẫn còn giữ vững không đổi. It's a category that remains unchanged, or remain almost unchanged actually, because it's just 2% different, but it's something. 2% khác nhau vẫn là cái gì đó nha các bạn. So that remain almost unchanged. Throughout the charts, xuyên suốt những cái biểu đồ, tức là hai biểu đồ.
Throughout the charts mean throughout the two charts here. Throughout the charts. And they both take up like 30%. Is like almost a third, right? Almost a third of the pie chart. And here is almost a third as well. 32, 30 cũng gần 1/3 rồi. Throughout the chart, taking up approximately a third of both. You don't need to say both pie chart again. Just say of both, because we mentioned the charts before that already. So people understand when you say of both. Of both what? Of both the charts. Cái câu này mình ghi là chiếm gần xấp xỉ 1/3 của cả hai. Thì cái câu này mình đã ghi là xuyên suốt những biểu đồ rồi. Thì chỗ này mình sẽ ghi là chiếm xấp xỉ gần 1/3 của cả hai, là mình đã biết là cả hai cái gì rồi. Tại trong cùng một câu mà. Okay, and then I can mention the heating from 42% drop down to 15%. How much is that? Calculator, please. 42 divided by 15, it's 2.8, which is almost 3 times, isn't it? Nó giảm gần 3 lần. It dropped down almost 3 times. Besides, bên cạnh đó, a threefold drop. Khi mà các bạn xài chính tính từ kép á, thì là mấy cái này nó không có số nhiều đâu nha các bạn. Cái tính từ kép nó không có số nhiều. When you use the compound adjective, it doesn't have the plural form in there. So it's not like three-fourths, but it's threefold like this. Nó không số nhiều nha. Khi mà nó là tính từ kép như thế này, để bổ nghĩa trong cái danh từ. A threefold drop can be witnessed, có thể được chứng kiến. Bên cạnh đó, một sự rơi xuống 3 lần có thể được chứng kiến. A threefold drop can be witnessed for heating. As it plunges from 42% to 15%. And I can also mention one last sentence that this one looks similar to refrigeration, isn't it? Thiếu chữ thì quý vị so sánh thêm. If you feel like you need more words, you can just compare them more, like heating is similar to refrigeration, for example. Or you can say heating, it's about half of the other appliances. Mình có thể so sánh thì kiểu mà heating nó bằng có một nửa của other appliances. Hoặc là heating nó gần bằng cái refrigeration. Nếu hết chữ thì hẳn làm, không thì thôi. And this one is how much? Oh, 153 already. Cái bài này là minimum 150 nha. Task 1, the minimum limit is 150 words. 150 words. So if your body and the outline is already like this, and I choose the creative way, how much would that be? 194. Perfect. 194 là perfect luôn á. 180 mấy 90 là hoàn hảo luôn á. Because if the limit is like 150, then you should write about 165 to 180 or something like that range. It's like 150 plus 10%, you know. Cái limit của nó là giới hạn dưới của nó là tối thiểu 150 từ, tức là theo quy luật bức thành văn á, các bạn cứ viết khoảng 170, 180 cộng 10% là ổn. Không nên vượt quá. You should not exceed 200 because why? You might not have enough time for task 2. Remember, task 1 is only 20 minutes in the real exam.
Task 2 is 40 minutes. If you exceed 200, it's very likely that you might not have enough time for Task 2. Nhớ nha, lớp thì writing có 2 tiếng, 2 task. Task 1 mà có bao nhiêu đâu, 20 phút thôi nha. Khi các bạn viết quá lố 200 từ, cẩn thận. Không đủ thời gian để mà plan làm Task 2 đó. Mà Task 2 điểm số gấp đôi Task 1 nha. Task 2 is like double the amount of grades you can get compared with Task 1. So I think we can end here. Cho nên mình nghĩ là mình kết thúc đây được rồi đó. Okay. So 2 body paragraph, 1 outline, and then the opening. Good enough. Any question, class? Có câu hỏi gì không các bạn? Em hỏi chỗ số 2, số 3 là cái phần mở bài á. Yes. Là cái chữ mạo từ the mình có cần đưa vô, tại vì ở dưới có cái số 1, số 3 thì có, mà cái số 2 thì không có. Cái phần why greenhouse gas emissions why greenhouse gas emission? I think we can just include it in. Yes. Sorry. Yes, we can include that. Okay. Any other question, please? Này chữ percentage mình có thể thay bằng chữ proportion đúng không? Proportion. Yes, you can change that, I think, but it depends on cases, okay? It's not always that you can use them like interchangeably. Không phải lúc nào cũng có thể sử dụng nó một cách thay thế nhau được đâu nha, còn tùy trường hợp nữa. Các bạn từ từ các bạn sẽ thấy biết thôi. Cứ làm đi thì sửa bài các bạn sẽ thấy được thôi. Just do your essay and then later on I'll show you how, okay? And then Vậy cái sườn bài này không có kết luận hả thầy? No. Hay là cái kết luận nó nằm ngay chỗ in sum à? Basically, you do not need to write conclusion for writing task 1. So the outline here acts like a kind of conclusion already. Cái phần outline nó đóng vai trò như kết luận rồi nha. Cho nên là đằng sau này mình sẽ không viết thêm cái gì nữa cả. Không kết Nói luận. như vậy là giống như cái sườn đó là ban đầu vô là cái phần mở đầu. Thì phần mở đầu này nó tầm khoảng 2 đến 3 câu để mình trình bày. Opening about 2 to 3 sentences. Yeah. Or sometimes I write only one sentence, one complex sentence. Đôi khi mở đầu mình ghi có một câu ghép thôi cũng được, một câu phức thôi cũng được. Yeah. Còn cái đến á, là cái phần outline này giống như là mình nêu cái điểm mà mình kết luận sau khi mình nhìn được cái chung nhất có thể khi mình nhìn thấy cái hình chẳng hạn. Outline you mention only the most general thing possible you can observe. Còn trong trường hợp mà mình không có nêu outline ở phần sau cái opening này á thì cái just write it here after the body. Sau cái này. Okay. When you have to go through the body and then you can conclude something, then you write it at the end. Nếu trong trường hợp này thì thầy sẽ trình bày như thế nào? Nếu cái phần outline trên á mình chưa có đề cập á, mình đề cập tới phần firstly rồi secondly rồi á, thì thầy sẽ đề cái outline ở bên dưới á theo cái dạng nào thầy? Exactly the same like this. Chỉ là thay đổi vị trí thôi. So in case that I have to write it at the end, I'll just write it exactly like this, you know. Just write exactly like this. Okay, any more question, please? More question. And I haven't heard the baby cry in 15 minutes. So mấy bé này ngoan gì? Anyway, now so please see through that I use a lot of linking words and conjunctions. Các bạn để ý là mình sử dụng rất là nhiều những cái từ nối nha, trong cả nguyên bài luôn. Linking words as a result of, while. Mình thay bằng caused by đúng này, bị động gây ra bởi, caused by. Wait, which one is caused by?
You mean cái chỗ mà as a result. Yes. The greenhouse gas caused by this energy use. Yes, we can use that. We can do that. Caused by. Can be. Yes. Và mình sử dụng rất nhiều cái cách mà nối ý lại với nhau nha. A lot of linking words and conjunctions. While, you see, resulting from and in some, firstly, while, however, followed by, được theo sau bởi, followed by, được theo sau bởi. Cái câu kế tiếp á thầy mình thêm chữ as cho sánh bằng vô trước cái sau chữ twice rồi này, is still twice as. Yes, you can use as twice the amount. The latter is still as twice the amount. Or you can say still twice the amount. It's okay. I mean, optional. Thích thì thêm này thôi cũng được, không sao. Nhưng mà thật sự nó là still twice. It's still twice the amount used for other appliances. Vẫn gấp đôi lượng sử dụng cho những cái other appliances. And 4 times the percentage for refrigeration. Một câu phức này các bạn thấy không? Được nối với một cái chữ and. Và mình so sánh 2 lần. Gấp đôi cái này và gấp 4 cái kia. So, a complex sentence that compare 2 times this one and 4 times that one. Connected by and. And then it's worth noting that this is something that you can use instead of it seems that, or it appears that, or it is obvious that. Là một cái câu có thể thay thế cho mấy cái kia, cái it seems that dường như rằng vậy đó. Đáng để chú ý một điều rằng. It is worth noting that. Even though something, and then this one. So two parts in an even though clause. 2 phần trong cái mệnh đề even though này. Mặc dù cái gì đó phải và cái gì đó. Okay, a similar trend can be observed. Một xu hướng tương tự hay được quan sát. Khi mà as here mean when. As can mean two things. As can mean because. As can mean when. Nó có 2 nét nghĩa lần nha, tùy vào cái tình huống, tùy vào cái ngữ cảnh. Nó thể có nghĩa là khi mà, hoặc là có nghĩa là bởi vì. Okay. Và các bạn thấy là tính từ nè. Và trạng từ bổ nghĩa cho tính từ đó. So if I use adjectives and I use an adverb to give extra information about that adjective, then that is also a good feature for a better grade. Đó cũng là một cái tính chất tốt để cho cái điểm tốt hơn. Approximately a third. Both. Besides, secondly and besides, từ nối nè, linking words. As it's something. Khi mà nó. Okay. Because of course, essay, there are many different ways to approach an essay. So this is just how I do it. Okay. So, một bài essay đương nhiên có nhiều cách để tiếp cận lắm. Đây là cái cách mà thầy hướng dẫn thôi, nhưng mà các bạn hoàn toàn thể làm cái cách của mấy bạn, không có vấn đề. So, because we have Google Docs, so everyone can just write the essay here. Sau buổi này hả thầy? Sorry? Ý là sau cái buổi này là tự viết xong rồi. Yes, you can write it on your own because you have videos and then you can just try to write it on your own. Yeah. I know it will take like a whole day to do that at first, but you must try. And then slowly the time you spend for writing it will decrease.
cái buổi đầu tiên có thể tốn cả ngày để làm cái bài essay, nhưng mà chắc chắn các bạn phải làm thôi. Từ từ cái thời gian nó teo tóp lại như là cái thời gian mà yêu cầu cho bài test. So please write that in Microsoft Word or something like that, and then copy paste them here. When you have already pasted them here, please read them again to see if there's any spelling mistakes, any mistake you need to fix. Sau khi các bạn dùng Microsoft Word hay là phần mềm gì đó để các bạn đánh máy, xong các bạn copy paste vô đây, thì các bạn phải đọc lại lần nữa để kiểm tra lỗi chính tả. Nhiều khi nó copy paste nó bị sai cái gì đó, định dạng hay gì đó. Okay. And then I think by Wednesday we can correct this writing. Is it fair? Thứ Tư sửa writing bài này được không các bạn? Yes. Yes. Có bài là thứ Tư là sửa luôn. So we can correct the writing on Wednesday, okay? 1 o'clock. So, okay, any more question? No? Okay, let's end the video here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.